Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 102, sau khi Diệp Phàm gặp được Xích Long đạo nhân, ông đã liền nói cho anh ấy biết cách để đột phá đạo cung ngũ trọng rồi mới rời đi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, Diệp Phàm đã xuất hiện ở tại thạch trại để cùng mọi người di chuyển đến một nơi khác. Tuy nhiên, trong lúc đó, mọi người lại phát hiện ra một chiếc hòm đang bị phong ấn. Bởi vậy, thấy đồ tốt, Diệp Phàm rất nhanh đã phải động tay chân. Lúc này, dùng ra từng cây trận kỳ, Diệp Phàm liền dùng tay kết ấn và cắm nó vào xung quanh một chiếc hộp gỗ nhỏ. Làm xong, anh ấy mới thi triển nguyên thuật bắt đầu mở ra chiếc hòm kia. Nhất thời, khi chiếc hòm được mở ra, mọi người nhìn thấy bên trong có một cục đá bên ngoài có màu vàng óng. Có vẻ như đây cũng là thứ mà Xích Long đạo nhân khi trước đi tới tìm kiếm. Cầm nó trên tay nhìn qua một lượt, xong xuôi, mọi người lại cùng nhau bàn bạc một chút. Trong lúc đó, Hắc Hoàng nó cũng không quên tấu hài khi chỉ cần nhử nó bằng vài món nguyên thạch quý là nó vui sướng lao tới. Ăn xong, lại lăn đùng ra khiến Diệp Phàm không khỏi cạn lời. Cứ thế xong việc, mọi người bắt đầu rời đi. Không lâu sau, Diệp Phàm trong bộ dạng gã đạo sĩ chính Đức đang trên thuyền đi tới một nơi khác. Thế nhưng, để tới được nơi mình cần, lần này Diệp Phàm cũng phải động tay chân khi cùng đám người kia tự mình chèo thuyền. Trên đường đi, có một tên không ngừng nhìn vào anh ấy với một vẻ mặt không mấy thiện cảm. Tuy nhiên, Diệp Phàm vẫn chưa phát hiện ra hắn. Và cứ thế, con thuyền tiến về nơi xa trong sự yên lặng. Thời gian qua đi, không lâu sau, Diệp Phàm đã tới được Thánh Thành tại Bắc Vực. Vừa đi tới, Diệp Phàm cũng ngay lập tức được một gã to con tiếp đón. Thế nhưng, muốn có thể di chuyển ở nơi này, Diệp Phàm bắt buộc phải thông qua hắn. Cũng vì thế, anh ấy không thể động thủ ở đây được mà đành phải để gã to con kia cùng đám tay chân hống hách một chút. Cứ như vậy, không lâu sau, Diệp Phàm đã được sắm cho một con chiến mã rồi hòa vào đoàn người cứ thế tiến về trung tâm của Thánh Thành. Vừa đi, Diệp Phàm vừa nhìn ngắm cảnh tượng hoành tráng ở nơi này mà trong lòng không khỏi có chút thích thú. Đến khi màn đêm buông xuống, Diệp Phàm đã tập trung ở một nơi vô cùng nhộn nhịp. Trên đường đi, anh ấy không ngừng nghe ngóng tin tức. Bất chợt, trong lúc đó, Diệp Phàm lại vô tình nghe được một vài tin đồn về tòa lầu các có tên là Diệu Dục Am được tọa lạc trên một con thuyền. Nhìn nó ngay trước mắt, mọi người không ngừng bàn bạc. Nghe nói, đó là một nơi ăn chơi vô cùng xa hoa, trong đó có một cô nương vô cùng xinh đẹp. Tới đây, Diệp Phàm có chút tò mò, theo ánh mắt anh ấy nhìn ra phía xa, ở tại con thuyền xa hoa kia, bên trong tòa lầu các đang có không ít thiếu nữ đang nhảy múa theo những khúc nhạc du dương. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, ở bên ngoài lại xuất hiện động tĩnh lớn. Đang trong lúc Diệp Phàm trên một chiếc thuyền nhỏ tiến về phía tòa lầu các kia, thì bất ngờ từ trên cao xuất hiện một tên tóc trắng phi theo con thuyền từ đâu bay tới, bất ngờ hất văng những con thuyền ở phía dưới ra xa. Tới đây, Diệp Phàm không đứng nhìn được nữa, anh ấy ngay lập tức cùng tên kia giao thủ. Bởi vậy, một tràng đuổi bắt cũng liền diễn ra. Rất nhanh, người đuổi kẻ tránh, từng đòn công kích không ngừng phóng ra. Tuy nhiên, cũng vì trận pháp mà Diệp Phàm giăng ra, tên kia không thể làm gì. Cứ thế, hắn đành phải để Diệp Phàm đi tới tòa lầu các kia. Chỉ nháy mắt sau, Diệp Phàm cũng theo đoàn người chậm rãi tiến vào bên trong, từng chiếc thuyền theo dòng nước tiến về phía trước. Sau một hồi nhân kiệt tề tựu, tại đây không khí lúc này đã rất náo nhiệt. Bên trong tòa lầu các, từng bóng người không ngừng nhảy múa. Giờ khắc đó, tiếng nhạc không ngừng vang lên, quả là một nơi ăn chơi khét tiếng. Xung quanh, đám nam nhân mắt không thể rời khỏi những thiếu nữ xinh đẹp. Và cũng đúng vào lúc cao trào, đột nhiên một bóng người xinh đẹp khoác lên mình một chiếc váy trắng muốt xuất hiện. Nhất thời, từng ngón tay vung lên, những điệu múa uyển chuyển của nàng khiến tất cả như bị hút hồn bởi vẻ đẹp ấy. Nhìn cô ta, không ít nam nhân lộ ra vẻ yêu mến. Cũng vì vậy, nơi đây trở nên sôi động bởi những tiếng xì xào bàn tán. Thì ra, nàng chính là An Diệu Y, thiếu nữ được mệnh danh đẹp nhất nơi này. Và liệu rằng tiếp theo, Diệp Phàm cùng cô gái này sẽ phát sinh chuyện gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!